Ông quỳ cho. Ông chúng đẹp cảm to cái chấm đặc ca để tiếp xin sạm đặc ca. Sạm đặc ca được thay này ông chúng đẹp thua sạm đặc ca mình to sắp đặt thay cầm him huy bình chọc. Làm chi sạm đặc ca cái nhà chi sĩ hoang là ri ca bị thành phi bột miền ạ bột miền phi ký. Nâng bộ cô để ông chúng đẹp có hẳn chơi nhà cho rùm được nông cái chấm đặc ca sạm đặc ca thay này. Xong cổ rục lục bật thiên xong đặt sạm đặc ca nơi thay này và làm chi cắt xong có khuyên thề. គ្រប់ភិក្ខុទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាសនាការនេះដោយលោកស្នាសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សាសនាការនៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជាបានបកលដល់កលាវិជ្ជារួចហើយសាក់សៃដែលត្រូវមកដោះស្ថានភាពបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺលោកហឹមហុយលោកនិងមេធាវីប្រឹក្សាគឺលោកម៉មរិទ្ធាមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សាសនាការនេះនៅថ្ងៃនេះ
ជាជាងកេះខ្លាំងមិនអាចអង្គុយយូរបានដឹងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ភារការពីបន្ទប់មួយថាត់ក្រោមសាលសន្និបាតនេះឯលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន 86 5នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គជំនុំជំរះអនុញ្ញាតឲ្យជនជាប់ចោតនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ភារការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយថាត់ក្រោមសាលសន្និបាតនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទ
ដំណើរការសកម្មភាពយ៉ាងណាក្នុងអំឡុងពេលនៃដំណើរការសកម្មភាពសម្រាប់ថ្ងៃនេះជាបន្តទៅនេះអង្គរបស់ដល់ការជូនទៅថាមន្ត្រីការពិគ្រីនុនជាដើម្បីមានឱកាសបន្តការតាំងសម្រួលដោយចំពោះសាក់សីសូមជឿ Thank you, Mr. President. Your loyalty
chôl rư có ảnh vật tố nó cơ thà bà này thà cổ rút tam ảnh vật tam nó ngư đồn đạch chào khám phần nếu chăm cơ thà ta Edgerson cứ dùng thơ rô cầu vầy đại rực tế nụ kê đại quạt sơ xê quạt ảnh ảnh châm lệnh nếu nó sụp hầu rư có quạt miên chìa lệ dùng tế មេធាវីកូពេគាត់យងក្នុងលេខយងដល់6ហើយខ្ញុំនឹងផ្ដល់ជូននៅពេលក្រោយប៉ុន្តែឥឡូវនេះខ្ញុំមិនទាន់មានចំពោះមុខទេហើយខ្ញុំគិតថានៅក្នុងលេខយងនឹងខ្ញុំគិតថាជាប្រភពលោកប្រើពាក្យថាទោះឬក៏អនុវត្តទោះនេះ លោកប្រើពាក្យថាទោះឬក៏អនុវត្តទោះនេះនៅក្នុងន័យច្បាប់គឺលុះត្រាតែអនុវត្តទោះតាមអំណាចសាក្រមតុលាការហើយតាមព័ត៌មានដែលយើងបានសាកសួរពីម្សិលមិញយើងបានស្ដាប់សក្តិកម្មរបស់សាក្សីរូបនេះសាក្សីរូបនេះឆ្លើយនឹងគឺមិនមានភស្តុតាងឯណាបញ្ជាក់ថាគាត់ទទួលទោសនឹងតាមអំណាចសាក្រមតុលាការទីនេះជាវិធានការកម្រិតរដ្ឋបាលដែលចាត់ការសម័យអន្តរកាលចន្លោះនៃចាប់ដើមទីនៃក្រោយថ្ងៃរំដោះអំពើមករាឆ្នាំ 1979 បានពិនិត្យសង្កេតផ្ទាល់ដោយសារយើងធ្វើការនៅក្រសួងយុតិធធម៍គឺចាប់ផ្ដើមដំណើរការនៅឆ្នាំ 1984 Oui, c'est juste pour demander à Maître Copé qui nous redonne les références du livre de Craig Edgerson. Je pense que c'est une référence en E3 1883, mais ça ne correspond pas. Yes, Josh Levin, maybe something. Answering your question, Mr. President, vague that years, Mr. Edgerson was referring to the 80s, and since ក្នុងខែកុម្ភៈឆ្នាំ1996ជាប្រភពរបស់គាត់ចៅក្រុមហ្វិនស្តាលលោកមានអត្តបទសម្ភារៈនឹងទេមេធាវីកូពេខ្ញុំមិនបានឃើញនៅក្នុងសំណុំរឿងទេនៅពេលដែលខ្ញុំរៀបចំនោះតែខ្ញុំនឹងស្វែងរកលោកសរសេរខ្ញុំត្រឡប់មកសំណួរដើមខ្ញុំវិញ Edgerson នោះដែលសរសេរសភៅនោះដែលអាចនឹងបានសម្ភារៈលោកនៅពេលមួយគាត់និយាយថាគឺថាលោកបង្ហាញពីការស្មោះត្រង់ចំពោះបទបញ្ជាថ្មីដើម្បីប្រគល់ខ្លួនឲ្យគេដាក់ទោសតើ You cannot recall saying that. មេធាវីលោកមិនចាំថាលោកបាននិយាយរឿងនេះប្រាប់ទៅក្រិកអេតស៊ីសិនឬក៏លោកមិនចាំថាលោកបានប្រគល់ខ្លួនក្នុងការបង្ហាញភាពស្មោះត្រង់ចំពោះបទបញ្ជាថ្មី អត់ដឹងអីទេលោកបាទ
Very well. I will. I was asking you a question. Oui, je suis en train de lire le livre de Craig Hutchison. Je vois qu'il fait référence à nommé Huy. No, you're not wrong. But he refers to Huy. For example, a Khmer who started as chief of guard. Enfin, M. Copé, quand vous dites que c'est Im Huy, ne dites pas que c'est Im Huy dont il est fait mention dans le livre de Craig Hutchison. Ce n'est pas correct. Maybe you should read the footnote. Have you ever heard of the leader of the East Zone, former leader of the East Zone? Pim died on the 3rd of June, 1978. So that was around the time he was defeated. Was it before Sao Pim's defeat? Very well. Does your answer that you were sent to prison I understand, but just to be sure, you were not, in fact, around the premises of S21. You were not there when I was Turtle Sling Museum. Ba cái khi nhóm nó khẳng bồn nặng.
Nè phùm cái khăn bông nặng. So you were in Phnom Penh and not in Prey Sor. Chẳng lúc bạn ở thị trường Phnom Penh mà ở Prey Sor thì lúc chồng bà chạy chẳng. Bạn nói chuyện ai, khả bông chuyện ai nắng, cứ thư sao nắng. Very well. Mithavi, bạn. Nói chuyện này nó bị đà đôi đà nì dì thà lục thư ca nô so mà phay mùi rồi hô đo ngay trong khả rõi nữa. Chẳng còn dì chẳng khó tê, ta chẳng rưỡng nà. Bạn cứ bị đà quạt cho bà càng nhóm cứ ngay nắng có bạn bà mang ngay bạn ai khả nhóm thật thơ sợ nắng tờ. Bạn ai thật hô, bạp khả nhóm ai khả nhóm thật thơ sợ nơi chuyện ai nắng. Bạn không bông chuyện ai nắng. Tại thưa nâng cư tập lạc đầy lực lưu lực ấy nâng đó là lạc liêng màu chùa sạp và sạp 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 ấy nâng đọ stung đọ ấy nâng ta. So was it then maybe not mid 78? Ta chẳng mình mèn bẹc cân đào chứ nằm mà bọn bộ môn rồi chạy sập bẩm bay thế cư phải hãy chân nữ chông mà bọn bộ môn rồi chạy sập bẩm bay thế ta anh chẳng rưu dàm mạch. Bà cứ bẹc cái đá cho nam chất bay nâng. Bà phố đây cái áo ấy tư cặp hay cặp mấy phong. Bà cặp hay cặp mấy phong. Hai nâng lực lưu lực ấy nâng. Fine, Mr. Witness, let me move on to another subject. Mr. Witness, let me move on to another subject. Mr. Witness, let me move on to another subject. Mr. Witness, let từ bản hà này rồi hỏi chẳng hiểu sao ta lục thọp đằng đại tự tế miền chùm luo rồi có cả bà từng kịch khnề rồi viên sama chật còn pull prampi rồi bay hỏi bỏ menu menu bỏ đối cứ tha nếu xóm phay mùi thầm miên bạc tình kích nha tế rồi viên mà nụ đốt hai nâng mà nụ rồi bỏ con bồn rồi bày. Bạc nhóm xong chùm đẹp lúc thà ta hô bạc bụng nhóm thà quát toa khả nè bày đoàn hai chùm mùi chạy đốt nâng cứ gương bạc can bạc bụng khả nè chẳng ta hô bạc màu khả nhóm chẳng cứ bụng nhóm bạc chung. Hai cái phụ nhóm lên tọp to cho mùi phụ tọa đôi bạn hiền này, hiền tọp to ấy, phụ. Và càn bạc phụ này hai, cứ ký vô cầm ràng kì mò cà phế, khỏi mò kì thơ ca chạp luôn phụ nhóm. Bạn. Are you implying that xem lùa ta lục trong những gì tha cả chạp luôn mà nụ mọc bì con bồn bàm bì rồi bấy cứ chỉ là tập hò này chùm lùa hồ viên đôi hơi nâng hò ta anh chăng rưu dàm mạch nhóm xong chùm biệt tha nhẹ đời thư ca nó xong phây mùi nắng đại mên tùm lọ đại là tà hô bà chung mùi chạy đôi nắng toa khá nè gương bà can bạc bụ. Hay thờ hô nóng phép phụ nhóm ai bà chung khá nê tư cũng ai tọp to cho mùi phụ ký. Phụ ký khá nê ký kì khán chiên khá nê ký dương ta một số kì chạp luôn. Và chẳng phụ nhóm ọt miên toa, miên toa cho mùi phụ ký đi. Và so do you know how many ta lục đăng đà rực tế thật ta kama pi ba so mà phay mùi phà màn nè đèl mọc bì con bùl pram pi rồi bấy nè thà đọt bìl mùi nốt kì bình chú nè thằng nốt từ prey sor ta miên phà màn nè bạc nhóm mình chạm đai bà nó khơi từ khả nếp bà mùi phà màn nè tầm bằng hôi về châu đọt nè hai chún ta. Hai nơi rốt bàn ta phòng mùi tí, bàn ông phòng mùi tí, cái bàn năng cứ châu lô xóm phê mùi kì xâm lạp chào đó. But you survived to bàn tái lục ai rù, riêng miền chì vật bàn, tớ hết rồi vậy.
bà khi nhóm xong chùm đẹp lúc thà bê ní cứ cứ chạp bỏng hôi muốn chật không chân nam chật một buồn nắng muốn bay và mang khai nắng nhóm đang gầm rung thà kê chạp bỏng hôi ai kê nàng chạp thà hố nàng chạp của khi nhóm cùng bay toàn của khi nhóm có thời kê xâm lạp bằng con bà. Was brother Teng also in your group and was also sent to pray sorry? Ta ba khom som chum rieb lok tha pray so te ba khom som chum rieb lok tha krom nang kư ke aoy na nang ot men aoy te pray so te phu ke ma krom nang ta ho chat tang ai na kalai nang ba. I will get back to brother Tang. Let me copy ខ្ញុំ នឹង ត្រឡប់ មក បង តេង នឹង គឺ ក្នុង ពេល បន្តិច ទៀត នេះ ឥឡូវ នេះ ខ្ញុំ ask you some general questions about សំណួរ ទូទៅ ខ្លះ អំពី Division 703 កងពល 703 ហើយ នឹង វរៈ សនាធម 21 តើ លោក ដឹង ទេ ពី ទំហំ នៃ កង វរៈ សនាធម មាន សមាជិក ប្រមាណ អ្នក ជា កម្មាភិបាល ហើយ នឹង យោធា ដែល ប្រចាំ ការ ឬ ឈរ ជើង នៅ ស 21 នោះ សាសនា សង្ឃ ឆ្លើយ តប អញ្ចឹង I couldn't tell whether council was asked how many members were in regiment 21 as a whole, or how many members of regiment 21 ended up working as 21. My first question was going to be, my first question was going to be, my first question was going to be, do you know the total number of men? So not only as 21, សរុបទាំងអស់មិនមែនសិតអ្នកនៅតែសរុប 21 ទេនៅក្នុងកងវរៈសនាធំលេខ 21នេះតើមានសមាជិកសរុបទាំងអស់មានប្រមាណខ្ញុំអត់ចាំដែរប្រហែលជា 200 នាក់ខ្លាញ់ហ្នឹង Just to be very clear, I'm not talking about the location which is now known as the location. ចឹង ខ្ញុំ ចង់ សួរ ថា សរុប ទាំង អស់ នៃ អ្នក ទាំង នឹង នៅ ក្នុង វរៈ សនាធម 21 នោះ មាន ប្រមាណ បាទ ខ្ញុំ សូម ជម្រាប ថា ខ្ញុំ អត់ ដឹង ទេ referring Mr. President to E3 លោក ប្រធាន គឺ ថា យើង ទៅ រក ឯក កសារ E3 លើ 13 លើ 11 36 អង់គ្លេស 00543743 ខ្មែរ 00160081 បារាំង 00548764 ជា ឯកសារ ដែល និយាយ អំពី ការ ផែនការ ប្រើប្រាស់ ស្រូវ អង្ករ ឆ្នាំ 1976 សម្រាប់ កងពល ទាំង មូល រាប់ បញ្ចូល ទាំង កងពល 703 ដែល និយាយ ថា នៅ ឆ្នាំ 1976 មាន ប្រហែល ជា 2048 អ្នក នៅ ក្នុង កងពល នោះ ហើយ នឹង នៅ ក្នុង កង វរៈ សនាធម 21 នឹង ក៏ ស្ថិត នៅ ក្នុង នឹង ដែរ តើ ត្រូវ អញ្ចឹង ដែរ ឬ ទេ លោក សាក្សី បាន ខ្ញុំ អត់ ចាំ ទេ Do you know តើ លោក ដឹង ដែរ ឬ ទេ ថា តើ សមមិត្ត សែម នឹង ជា នរណា មុខ តំណែង គាត់ ជា អ្វី ដែរ បាទ ខ្ញុំ សូម ជម្រាប ថា ខ្ញុំ អត់ ស្គាល់ Who
Who was the commander in 76 regiment 26? Do you know? ខ្ញុំ អត់ យល់ ទេ នឹង ក្លែង ស 21 អត់ មាន វរៈសនា ធំ អី ទេ បាទ Do you know whether ដឹង ថា តា ផែល ជា នៅ ខែ មីនា ឆ្នាំ 1177 គឺ វរៈសនា ធំ នៅ សម 21 គឺផែល មាន 2300 អ្នក ទាំង កម្មាភិបាល តាំង ពី សរុប ទាំង យុទ្ធជន យុទ្ធនារី ទាំង អស់ នឹង បាទ ខ្ញុំ សូម ជម្រាប ថា ខ្ញុំ អត់ យល់ ទេ បាទ Do you know who the commander was? Skol tha ta chi nana chi me banchia ka kong pul 703 từ đám chân nằm ở phòng mùa rồi chết sắp rồi muối. Khi nhóm chúng tôi sẽ bài dân kế cứ tập pin bằng chìa ca con pol hay tập bán quạt bật thiên con pol bằng pol bài dân bà. Have you ever heard that the division 73 was 3 times bigger than the Gong Pol 703 គឺ ធំ ជាង the regiment 21 ធ្លាប់ លឺ អញ្ចឹង ទេ ខ្ញុំ អត់ យល់ ទេ សូម លោក ណែ មាន ច្បាប់ ដល់ ទៀត មក Do you know whether division 73 that Kong Pul 703 that young nijay bang many young nijay be shanamapon from Boon Roy Chet Sapra Mui Ta Kong Pul Pumple Roy Bain Do you know anything of ta luk dang avai ampi thananukrom neu knong kong pul 703 dal tha pin chea me banchieka manuh ti 2 batop pi kot ti 3 batop pi kot nu mien nana khlas luk cham de bal keu khnyom at cham de hay ko at dang tha nana batop kot ma tiet dae dang ta kot pi nea nang Do you know how high in rank Hor was? ខ្ញុំយល់ប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ឲ្យលោកនិយាយថាតួនាទីរបស់ហនឹងពីននឹងថាតើបន្ទាប់ពីពីនមកហឬក៏បន្ទាប់ពីពីនមានអ្នកម្នាក់ទៀតបានដល់ហឬយ៉ាងម៉េចសាធារណរដ្ឋលោកប្រធានប្រហែលជាមានប្រយោជន៍ដើម្បីឲ្យមេធាវីគាត់និយាយពីពេលវេលាកាលបរិច្ឆេទដើម្បីឲ្យពិតប្រាកដ Mr. Witness, do you have any ideas to the horse position? ដឹងអ្វីខ្លះដែរអំពីមុខតំណែងរបស់ហនៅពេលណាមួយនោះគឺថាតកតងទៅនឹងពីននឹងបើប្រៀបធៀបទៅជាមនុស្សដែលមានឋានៈខ្ពស់ទាបជាងគ្នាប្រមាណឋានៈជាដើមបាទខ្ញុំសូមជម្រាបថាខ្ញុំអត់ដឹងថាឋានៈប្រមាណឋានៈប្រមាណទេដឹងថាតពីនគាត់កងពលរហូតគាត់វគ្គសនាតូចគឺទាបជាងគេច្រើនណាស់បាទ
And then finally, in relation to those 2,000 veterans working for Regiment 21, you talked extensively about doing and so on. Can you tell us anything about the command structure of all 2,000 men, how they were structured? ពន្ធដោយក្រុមជាកងមេធ្នាក់ត្រមណាត្រមណានឹងតើរចនាសម្ព័ន្ធនឹងដូចម្ដេចនៅក្នុងពេលនោះបាទខ្ញុំសូមជម្រាបថាខ្ញុំមិនដឹងទេបាទ That's no problem Mr. Mr. Lee Cope មិនបញ្ហាទេលោកសាក់សីឥឡូវនេះខ្ញុំចូលទៅស21ទៅផ្ទាល់វិញនៅពេលដែលនិយាយពីស21ខ្ញុំមិននិយាយអំពីកងវរៈសនាធំដែលមានគ្នា 2,000 ជាងទេគឺនិយាយតែពីចំណុចដែលឥឡូវនេះយើងហៅថាទួលស្លែងទៅប៉ុណ្្នឹងទេសាព្រាញាលោកប្រធានខ្ញុំជឿថាសំណួរនេះគឺថាអាចនឹងយោងទៅរកកងវរៈសនាធំ21ធ្វើឲ្យមានការភ័ន្តច្រឡំទៅនឹងស21ហើយអ្វីជាផុសតាងនៅក្នុងកងពល307នេះចឹងគឺថាតើផុសតាងដោយម្ដេចមេធាវីក៏បីទៅផ្ដល់ថាវរៈសនាធំ21គឺជាស21គឺថាត្រូវមានផុសតាងមេធាវីគប់ពេលយើងនឹងទទួលបានប៉ុន្តែសំណួររបស់ខ្ញុំដោយរបស់ខ្ញុំនឹងគឺថាប្រភពដែលខ្ញុំបាននោះគឺថាកងវរៈសនាធំ21នោះគឺច្រើនជាងមនុស្សនៅធ្វើការនៅក្នុងស21សាភិញ្ញាគឺវាខុសពីនឹងទេគឺថាស21គឺមិនមែនជាផ្នែកនៅវរៈសនាធំ21ទេទោះជាផុសតាងក៏ខ្ញុំមិនគិតថាផុសតាងណាបញ្ជាក់អញ្ចឹងដែរAnd just to be clear, we agree that there's evidence that there were numbers of the division of 703 who were lent. គឺមានសមាជិកនៃកងពល703ដែលគេឲ្យខ្ចីទៅស21. But that's different than saying ប៉ុន្តែវាខុសពីនៃដែលនិយាយថាស21ជាផ្នែកនៃវរៈសនាធំ21ឬក៏ស21ជាផ្នែកនៃ703គឺមិនត្រូវទេ។មេធាវីកូពេបាទdocuments that I referred to. ឯកសារដែលខ្ញុំយោងទៅរនេះលោកប្រធានគឺផ្ដល់ការរាប់ចំនួនកងពលសរុបបាទហើយគឺកងកម្លាំងនៅក្នុងកងវរៈសនាធំ21ចក្រមហ្វិនបញ្ហាគឺលោកត្រូវផ្ដល់លេខយោងផងលោកកូពេAs I just referenced earlier, ឯកសារយោងនឹងដូចដែលខ្ញុំជម្រាបហើយគឺថា E3/1136គឺផែនការប្រើអង្គការក្នុងឆ្នាំ1976នៅពេលដែលគេនិយាយអំពីកងពលចំនួនសរុបអំពីយុទ្ធជនដែលមានឈ្មោះ As it is called here the unit chairs the commanders.There's another document called the Joint Statistics Armed Forces, which is March 1976, referring to various units, French translations a bit more accurate than the English, and it says that, for instance, Division 703 has 5,369 combatants, and ពីពាន់301មក21នាក់ឬក៏23នាក់គឺខ្ញុំនិយាយថាមិនរាប់ទាំងអ្នកទោះផងទេដែលថា2301មក21អញ្ចឹងគឺខ្ញុំនិយាយអំពីមនុស្សសរុបឬក៏យុទ្ធជនសរុបនៅក្នុងកងរដ្ឋាភិបាលធំ21នេះនិយាយពីកំណត់ហេតុប្រជុំរវាងកងពលប្រពីររយបីហើយនិងរដ្ឋាភិបាលធំ21ជាមួយសុនសេនហើយនិងអគ្គសេនាធិការនិងផងដែរដោយបានយោងទៅរកឯកសារទាំងអស់នេះគឺថាខ្ញុំមានព័ត៌មាននឹងមកពីប្រភពទាំងអស់នេះឯងអញ្ចឹងគឺ
Lúc xa xây ta lúc đăng ở vây khá là ông bì xài xung vạn này ca bình chia, ông bì thần nà nực khrom hơi nâng ca bình chia, còn cầm lắng nữ khăn ông còn rạ xa nà thông mà phê mùi nước đôi mà đệnh lúc đăng ở vây khá là. Bạn xong xong dùm đẹp thạc nhóm mặt đăng. Fine, like I said, no problem. Something that you might be able to tell us. Đại thừa ca nấu xong mà phê muối, nấu không xong mà phê muối, có đôi chân nấu không bắt đầu bên chung vinh xong mà phê muối sơ rộp tiếng ôm miên cầm lăng bà màn nạ đáy. Bà cầm lăng bà hai là chết bây hồi nạ bà. And is that only guards, or are you now also calculating including the interrogators? Có lộn như vậy nó cứ rùm tiếng này xuôi chìm lại phòng đài. Mà khá nhóm chuyển viện mình thật, khá nhóm rùm tổng ổn phải chứ chứ bây giờ nè. Mr. President, I would like, with your leave, to show... Just tell us for the record which time. The head counted at what time? That is a good question because the document doesn't give an indication as to when it was produced or But it is coming from, or attached to something called circular. It's S21. Phnom Penh circular. This is a Tasara Jom, Tisan Soksom, Pay Mui, Phnom Penh, disciplines, etc. We need some rap net game. Human Jok Aikasani Kang Dam High, examining Titan. Aikasani Trobanka Yok Muksu, Titan Yuru High. Bah, ông chủ rẻ này nha. Mr. Witness, I hope you had a chance to have a look at this document. I'm interested in one or two things. I believe, first, the words guarding unit. And it says inside guards 127 persons. On that page, it says messenger unit, and then it says guards inside the special rooms, 42 persons. Um,
Let me ask you first of all, do you recognize the handwriting? Lok dang tha asor ni chi asor neak na dai te. Ba khnyom som niep tha khnyom at dang te. Ba. Does the words guarding unit or inside guards on the very top? The line that says inside guards 127 persons. And a little further down, it says guards inside the special room, 42 persons. Were you part of that group, guards inside the special room? I would like to say that I was a group of people in the special room. Is your group not mentioned in this overview? Ta krom robas lok ni mun ban ke yok mok sase rue nijei no knong aikasa ni te re. Khnyom khoei tae dak khom. Mun men 3 men 8 neak re. Ba. 8 rue. Tong os khnie chiang 10 neak ba. Now I think I understand. You were part of what is described here, the group called arresters. You were one of the 8 arresters, as it is translated into English. Is that correct? I understand, but were you yourself a member of what is described here as the group of 8 arresters? Well, in earlier you said it was an 8 to 10, this group, and then you seem to refer to the group of arresters of 8 persons. My question to you is, were you a member of the group of arresters in this arresters? I am a member of the group of arresters. And in that same overview, it says guards inside special rooms, 42 persons. Was Brother Teng a member of that particular group? Or so he says indeed, but Teng also says he was an Especial 21 before he went to check. Brother Teng was a guard, a member of this group, guards inside the special rooms.
បាទពីមុនគាត់នៅយាមខាងក្នុងនោះដែរតែខាងក្នុងនោះគឺមិនបី And I might revisit that point a bit later, Mr. Just to make sure that I fully understand the division of tasks within SM21, I would like to read to you an excerpt from Duyk's testimony. I will go through it step by step, and then I'll ask you whether you I'm a bit lost here. I've been discussing his duties, receiving prisoners, I think appears a bit premature because we don't know yet what part of Duyk's testimony As I said, Mr. Witness, I'll be reading a bit from Duyk's testimony. And, I'll be asking you questions subsequently. The normal guards under Poch and Peng's supervision were only guarding inside the premises. But for the people who guarded the special prisons, which were the south of Punyayat High School, prisoners were guarded by the special force. Therefore, Peng's force was guarded inside, the special forces of Comrade Huy guarded outside. Question. Could you please clarify the special forces? What were they assigned to do? And then Duyk answers as follows. The special force had the following six tasks. First, to guard outside the premises. Two, to wait to receive victims who were brought in. Normally, outside units sent victims to be detained at S21. First, they delivered them to a house labeled SR or R in English. Now, it is the location where Beehive radio station is located. Those people received prisoners and registered their names and then delivered them to the guards, and Huy would take the prisoners to Comrade Peng. After that, Huy could be relieved of Peng. So far this excerpt. The way Duyk Described the various tasks for you, is that how it was in your recollection? I was in your recollection.
So you do not agree with what Greg says that whenever people who were arrested, prisoners were coming, were assembled at the Khmer radio station, the building which is now known as the Khmer radio station? Bạn cái này nó ở miền là kê đấy, cứ tiếc đấy bạn. Bạn tiếc tôi mỗi ngày thế, chạm màu hay cứ bắt châu lòng tiếc nó hay ban loan đẹp là từ và cái tục ao thầm lắng của cái đặt cho bạn muối, cứ mình ao lan cái châu đã đoan khăn ông, và cứ ở đây bay cả khai cái đăng tì tang khăn ông năng, và I will come back to the registration. I'm very interested in the sentence that I just wrote to you. You would take the prisoners, Comrade Peng, and after that Huy could be relieved of their duty. Is it correct that once you handed over the prisoners into Comrade Peng's power, you were done? You could rest? Bad, cứ chẳng mền. Bàn tay mình sờ ao tơ này, Peng đấy cứ ao tơ tập một thi nè. Bộ quạt, ao nhận tô, vô máu cứ bộ quần là thầm cài quạt nè. Bộ Peng là diên ta mà kia nó đi. He continues his testimony as follows. He says, so this is the duty of the guards, to receive prisoners and deliver them to the guards. Third duty, internal intervention. For example, when the enemy is grabbed a weapon, then the special force would intervene under the supervision of Comrade Hoar, fight fiercely to defend the unit. If there were any outside intervention, these people would be ready to defend the premises from the outside intervention, but there was none of such intervention from the outside. And then five, he says, sometimes this special force arrested people who were made the decision. The people who were already decided by superior to arrest. For example, like in the case of Khmer Thun, Jim Sa-ok, alias Pang, was arrested by the special force. So Hoar, Comrade Hoar did conduct such an arrest. There were only people, and I was the commander. Hoar was the arrester. And a bit further down, he says, the guards who were stationed at Jamek was part of the special force. As far as I remember, there were four people in that small unit. Three to four people were stationed at that location. Mr. Witness, this is a bit longer excerpt. เรียบร้อยมิ้งคือมันตรำเตาเต๋อพวกกำลังไปใส่นี่ตาตรำเตาไก่ตัวตามการจองจำระบาดโลกเหยียบแกะปอนหนึ่งการจับกลุ่นเชื่อมสมเอาหาปองไอ้เจ้าดาวนี่บาดแต่โดยเรียบร้อยมิ้งคือมันตรำเตาเต๋อพวกกำลังไปจับคือดอกตังปีเม็ดทมทมปีขนมเมาให้กำลังขยมคลาเตอร์บาดคือมันเหม็นที่กำลังนั่งเตาต้องอ่อนเลยบาด
Well let's take one example that Duik were you involved was the group of arresters or the special force តើលោកក្រុមអ្នកចាប់ខ្លួនឬក៏ក្រុមពិសេសនេះមានបានចូលពាក់ព័ន្ធចាប់ខ្លួនកុយធូនដែរទេ I understand, but were you yourself involved in Koytung's arrest? Can you explain why needed to have big build forces to arrest Koytun? Because Koytun was already under the law. Mr. President, just to be sure that we're talking about Koytun with your leave, លោកថាមានវិន័យមួយមានច្បាប់មួយឬក៏ច្បាប់នេះគេរៀបចំពិសេសតែសម្រាប់ការចាប់ខ្លួនកុយធូនទេខ្ញុំអត់យល់ដែរសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀត You said that when you were asked about the big build guys, you said that was the rule. Did I understand that correctly? I need to ask the witness whether he recognizes the person as Koytun. Mr. Witness, do you recognize the person on this photo? លោកនៅចំណាំមនុស្សនៅក្នុងរូបថតនេះបានទេរូបថតជារូបថតអ្នកណាបាទគឺរូបថតកុយធួនហ្នឹងហើយបាទ and were you
involved in the actual arrest of Koytun? Chap Koytun ni ptoal dai dai te ba neak dai chap keu peing ba neak dai met thom thom keu chap ba puok khnyom te neak ka pe ba My next question is no ban top robos khnyom once Koytun had been arrested no pe dai Koytun trou ban ke chap khluon ta ke yok Koytun tou khom khang nou konlai na khom khang nou knong akie na muay dai ban akie dai ke khom khang keu akie yeung khang bong nang Can you be a little bit more specific? Some low rib rob ឲ្យបានលម្អិតបន្តិចបានទេថាអាគារនៅជ្រុងខាងត្បូងហ្នឹងបានគឺអាគារខាងត្បូងហ្នឹងហើយខាងត្បូងចូលពីកើតមកជំនឿខាងត្បូងហ្នឹងឆ្វេងឡៃហ្នឹង Do you know whether there actually was តើលោកដឹងថា another parameter មានបរិវេណមួយផ្សេងទៀត houses or buildings ដែលគឺជាបរិវេណផ្ទះឬក៏អគារណាមួយដែលគេហៅថាគុកពិសេសលោកដឹងទេបាទអគារហ្នឹងហើយI understand, but my question was, do you know whether the building in which Koytun was detained was in its turn also surrounded by fences or a perimeter? Do you know anything about that? Bạn cục nó sẵn bong rồi, bạn.Do you know whether these fences surrounding ta lok dang tha robong nang ve pot chum vinh a kia chum vinh a kia nong a robong nang che sang ka sai rue ba ke luoh pla so just to be entirely sure asomបាទបានច្បាស់គុកពិសេសហ្នឹងគឺមានបរិវេណរបស់វាផ្ទាល់មានរបងវាផ្ទាល់ជាមួយនឹងពតទៅដោយបន្លាលួគឺថាវាក្រៅពីសារមន្ទីរទួលស្លៃឬក៏ស21នេះឯងតាមត្រូវដែរទេគឺគុកពិសេសនេះមានរបងរបស់វាផ្ទាល់បាទគុកហ្នឹងមានរបងទាំងអស់ដូចគ្នាបាទរបងអាគេហ្នឹងហ្មងបាទAnd is it correct that the two outside perimeters, on the one hand, the outside perimeter of the special prison, on the other hand, the outside perimeter of Tulsa, met at speed 350. ក៏នៅខាងក្រៅបរិវេណស21នេះដែរហើយអាគារទាំងពីរហ្នឹងវាគ្រាន់តែនៅគឺថាចន្លោះផ្លូវមួយហៅថាផ្លូវលេខ350ត្រឹមត្រូវដែរទេខ្ញុំអត់ស្គាល់ផ្លូវណាផ្លូវអីទេស្គាល់តែផ្លូវកន្លែងទួលស្លាយហ្នឹងប៉ុន្តែអាគារហ្នឹងអាគារដែលគេដាក់ណែអ្នកធំធំហ្នឹងដឹងទេថាតើលោកដឹងឬទេថាតើជាអាគារតែមួយឬក៏មានផ្ទះពីរបីសំលោករៀបរាប់បន្តិចអំពីអ្វីនៅខាងក្នុងបរិវេណខាងក្នុងpremises of បាទបរិវេណខាងក្នុងនៃគុកពិសេសតើអ្វីខ្លះនៅក្នុងរបងលួសដែលព័ទ្ធជុំវិញនឹងមានអ្វីខ្លះបាទខ្ញុំសូមនិយាយថាខ្ញុំអត់ចាំទេក្នុងហ្នឹងប៉ុន្តែថាគេបដាយកទៅគេដាក់គុកឲ្យមានខាងបងហ្នឹងបាទគុកទាំងអស់គឺមានលួសបលាតាមអាគារទាំងអស់ហ្មងបាទAnd
And do you remember or do you know ta luk cham rư ko luk dang te tha na na che neak mien amnat knong ka chol teu paravien paravien nei kuk pises ni bat keu mien ta ho hai cho doch nang were you allowed ta ke anunyat oy luk chol teu knong paravien nei kuk pises nang rư te đal chi paravien nei kuk pises nung te ba ti anunyat oy khnyom pel dal ke oy chon ba ba ke meu tam yo a ke nung tong os ba hay da tau nung ke da meu samphan jeung ke neak yiem ba yu yu ban tau ma dong ta da meu ta neak yiem nung do you know ta lục đăng rư tế tha ta nẹ xua châm lời ná đai bàn ca ạc nhát ở chôl từ bạc viên cục bì xe ní ba cứ khuyên mắt đăng đi but do you know who bọn tay lục đăng tế tha nẹ ná trên nẹ sầm rạch tha ឲ្យ អ្នក ណា ចូល ទៅ ក្នុង គុក ពិសេស នឹង តា មាន បញ្ជី បញ្ជាក់ ឈ្មោះ ថា អ្នក សួរ ចម្លើយ ណា ដែល អាច ចូល ទៅ បាន ឬ ក៏ បញ្ជី ពិសេស សម្រាប់ អ្នក យាម ដែល អាច ចេញ ចូល បាន តា អ្នក ដែល អាច ចូល ទៅ ក្នុង បរិវេណ គុក ពិសេស នឹង បាន នោះ បាទ ខ្ញុំ សូម ជម្រាប ថា មាន តែ ក្រុម ស្រី ដែល ជា អ្នក យាម គុក នឹង បាទ And are you in a position to give an estimate as to អាច នឹង ផ្ដល់ ការ ប៉ាន់ ប្រមាណ អំពី ចំនួន សរុប នៃ មនុស្ស ដែល គេ អនុញ្ញាត ឲ្យ ចូល ទៅ ក្នុង បរិវេណ នៃ គុក សម្ងាត់ នឹង នៃ គុក ពិសេស នឹង បាទ ខ្ញុំ អត់ ដឹង ទេ Do you know how many houses Ta luk dang tha mien pteh proman te dal thot nok khnong parven nei kuk pises ning Khnyom at dang tha mien pteh proman ni dang tha akia nong mong Do you know Sorry, Mr. President, there's just one thing I think we might want to clarify. The witness spoke about walking along a veranda. I'm not sure whether it's describing the buildings of the high school complex itself or about the surrounding houses in an important clarification. Do you know the building that the witness was describing in the background? Mr. Witness, I'm not sure if I heard that as well. My question is directed only to the buildings or houses with high school complex within the parameters of the special prison. My question was going to be, do you know which house according to was being held? Which house within the parameters of the special prison? នៅក្នុងបរិវេណគុកពិសេសហ្នឹងដែលគេថាគេដាក់កុយធួននៅផ្ទះមួយណាបាទបាទគឺខ្ញុំអត់ដឹងទេប៉ុន្តែគុកពិសេសគឺនិយាយថាគុកខាងបងជំនាញខាងបងហ្នឹងហើយខាងឆ្វេងដៃចូលទៅពីកើតទៅហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងដាក់អ្នកណែធំធំដាក់កន្លែងហ្នឹងបាទអរគុណលោកមេធាវីបាទឥឡូវដល់ពេលសម្រាប់ហើយហើយប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីពេលនេះតទៅរហូតដល់ម៉ោង10កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ការរដ្ឋត្រីរដ្ឋបាលសាលាការទ្រមរស់ផ្ដោតកន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំដំណាក់សាក់សៃដល់សាក់សៃរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលឈប់សម្រាកនឹងឲ្យអញ្ជើញគាត់រួមទាំងមេធាវីប្រឹក្សាសាក់សៃមកកាន់កន្លែងផ្ដោតសកម្មភាពក្នុងបន្ទប់សម្រាប់ការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង10កន្លះសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោកឈរ